Ngon không? Xé con cá sấu kìa, dông rồi, lôi cuộc, mới mua con cá sấu đó, giờ nó xé vậy đó. Tiền nào mà mua đồ chơi cho nó nổi. Mày biết bữa nay chủ mày về đón mày đi rồi mày khùng hả? Hôm trước á, thì mình dắt nó đi á, thì nó ra nó thấy con chó đó, rồi nó chạy cờ quằn mình níu nó, rồi nó đái vô chân mình, ướt nhẹp hết trơn luôn. Chủ nó về bên Florida về thăm nhà rồi gửi ở đây mấy ngày mà nó quậy tưng bừng hoa lá luôn. Ăn tới dính răng luôn hả? Con chó này nó tên là U Nì, mà mình kêu nó bằng cu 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 không à.
Ngon không? Hả? Trời ơi, bữa nay thằng cu nó điên thật rồi. Sáng giờ nó xé tả, nó xé cá sấu. Cu mày cắn cá sấu loại ruột hết đó kìa, thấy không? Có đồ ăn mà không chịu ăn, ăn thịt cá sấu mày.